Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Thế giới hôm nay. Có lẽ con nhà nghèo chỉ hơn mỗi con nhà giàu ở tuổi thơ, bởi tuổi thơ con nhà nghèo là những trò chơi bùn đất, tắm mưa, còn món ăn thì chắc hẳn cũng chẳng còn gì xa lạ hay đắt đỏ. Bởi cuộc sống ngày xưa đa phần thiếu thốn nên các 8x 9x thời thơ ấu không có điều kiện kén chọn những món ăn vậy. Những món ăn rất mộc mạc, rất rẻ, thậm chí vô giá cả như kem, kẹo bông, kẹo kéo hay mì tôm được liệt vào dạng khoái khẩu gắn liền với tuổi thơ của những đứa trẻ không có điều kiện. Giờ đây, những món ăn ấy lại trở thành những kỷ niệm không thể nào quên về tuổi thơ của những thế hệ 8X và 9X đời đầu. Và trong video hôm nay, em Minh sẽ tặng cho các bạn một vé trở về tuổi thơ qua những thứ quà vặt cao cấp ngày xưa ấy. Bây giờ, hãy cùng đến với tuổi thơ dữ dội, 12 món ăn đứa trẻ con nhà nghèo nào cũng ăn qua nhé. 12. Bánh mì chấm sữa đặc. Chỉ cần một ổ mì và lon sữa đặc, không chỉ trẻ em mà người lớn đều có thể lấp đầy cơn đói của mình một cách nhanh chóng mà không phải chi ra quá nhiều tiền. Món ăn thần thánh này đã được YouTuber Misty test thử và nhận định là hết sức tuyệt vời. Không còn là món ăn chỉ dành cho trẻ em nghèo, hiện giờ món bánh mì chấm sữa đặc đã vươn tầm thế giới luôn rồi nhé. Rất nhiều người dân châu Á, thậm chí châu Âu đều tỏ ra vô cùng thích thú và không ngớt lời khen ngợi, thậm chí là nghiện món ăn dành cho giới bình dân này. Chỉ cần nghĩ đến việc cầm miếng bánh mì giòn tan, quệt thêm một ít sữa đặc và cho vào miệng thì chắc hẳn ai cũng sẽ thèm thuồng. Hiện nay đến cả người lớn cũng khoái khẩu món ăn này. Còn bạn thì sao? Bạn nghĩ như thế nào về món ăn huyền thoại này? 11. Kẹo chỉ. Món kẹo thơm thơm, the the lại có dưa bào sợi ăn sực sực này là món ruột của nhiều đứa trẻ nhiều năm về trước. Chẳng ai rõ kẹo chỉ có nguồn gốc từ đâu. Chỉ nhớ rằng nó gắn liền với hình ảnh chiếc hộp gỗ phía sau yên xe đạp. Bạn có thể ăn món này bằng cách mua bằng tiền hoặc là thử chơi bắn súng hơi. Nói thật, em Minh rất khoái món này nhé. Trong cái cách làm tựa như làm mì sợi trong các bộ phim cổ trang hay coi trên TV vậy. Từ một khúc kẹo mềm dẻo ban đầu, qua đôi tay thần thánh từ việc nhúng vào bột mì, rồi kéo qua kéo lại một hồi, ra hàng trăm sợi nhỏ li ti. Các sợi này để lên miếng bánh tráng giấy, rồi rải thêm dừa nạo, chế thêm miếng sữa đặc vậy là xong. Nhưng tất cả là một phần ký ức tuổi thơ đã đi qua biết bao thế hệ. Ngày nay trẻ em dù có tiền đi nữa cũng rất khó ăn được món ăn độc đáo này, bởi gần như nhiều nơi không thấy ai còn bán nữa. Nếu chỗ bạn còn bán món này trước cổng trường, hãy comment xuống bên dưới cho mọi người biết nhé. 10. Mì tôm. Một trong những món ăn vặt thần thánh với lũ trẻ xưa chính là mì tôm trẻ em bán ở cổng trường hoặc căng tin của trường. Hồi đó chỉ cần 500 đồng là có món mì ăn rồi. Ngày ấy thường là loại mì tôm trẻ em An Bình hoặc mì market. Và cách ăn mì của tụi nhỏ ngày xưa cũng không kém phần bá đạo. Bằng cách bóp nhỏ mì và bỏ gói gia vị vào ăn sống. Cho mì tôm vào miệng vừa đủ rồi nhai rào rào, mì giòn giòn, mặn mặn. Đủ khiến mọi đứa trẻ mê tít và dành dụm tiền triệt để có thể mua mì nhấm nháp lúc giờ ra chơi. Có một thời gian, món mì tôm trẻ em này biến mất, mãi gần đây mới bán lại, có lẽ để phục vụ những đứa trẻ xưa, nay đã trưởng thành ôn lại kỷ niệm. Chứ mấy em nhỏ bây giờ có điều kiện toàn ăn mì cay Hàn Quốc. 9. Kem. Kem là món ăn có lẽ đứa trẻ vùng quê nào cũng muốn được ăn. Bởi tuổi thơ của thế hệ 8X 9X không phải là những ly trà sữa full topping hay các loại bánh đầy ắp phô mai, mà vị ngọt của những que kem mát lạnh được chở đi bán khắp nơi với tiếng chuông len keng mới là niềm vui của họ. Thường thì món kem đá rẻ hơn rất nhiều so với kem sữa, bởi kem đá an toàn đá với đường, kem sữa thì mềm hơn, béo miệng hơn và ở nhiều nơi thì có kem ký, kem ống và cả kem bịch với thành phần màu sắc bắt mắt hơn. Cắn từng miếng kem nhỏ, nghe vị ngọt tan trong miệng, quả là niềm mơ ước của bất cứ đứa trẻ nào. Cho dù thứ kem hồi đó có lẽ chứa nhiều đường hóa học và phẩm màu, hoàn toàn không có giá trị dinh dưỡng. Ấy vậy mà nếu không có những loại kem đó, tuổi thơ của những đứa trẻ nghèo vùng nông thôn khi xưa sẽ trở nên kém sinh động hơn. 8. Kẹo dẻo. Thế hệ 8X 9X làm sao có thể quên được món ăn vặt giá siêu rẻ này được chứ? Những viên kẹo dẻo phủ lớp đường trắng tinh được bọc trong một chiếc hộp nhựa nhỏ màu xanh đỏ. Thời ấy, một hộp kẹo thế này chỉ có 500 đồng cho hơn 20 viên kẹo nhỏ. Loại kẹo này thường có hai mùi, bạc hà và cam. Quan trọng là khi chưa ăn hết, bạn có thể sử dụng nó như một chiếc hộp âm nhạc, bởi mỗi lần xóc lên, nó sẽ tạo ra tiếng kêu lọc xọng nghe cực vui tai. Còn nếu bỏ vào miệng nhai viên kẹo thì không cần phải nói nhiều rồi. Bạn nào đã từng thưởng thức món ăn vặt này, hãy chia sẻ cảm giác của bạn khi ấy đi nào. Nói thật, ngày xưa mỗi lần được ba mẹ mua cho hộp kẹo này là giữ như của quý.
Chỉ những đứa nào thân lắm, xin mới cho đúng một viên. Bây giờ nghĩ lại vẫn thòm thèm. 7. Kẹo bông. Kẹo bông gòn là món ăn tuổi thơ đáng nhớ của biết bao cô cậu hảo ngọt. Kẹo được làm đơn giản từ đường, chỉ cần cho đường vào một chiếc máy. Bác bán kẹo chỉ cần hôi chiếc đũa thần kỳ, trong đó một loáng là được cả cây kẹo to. Và những dải đường miệng như mây bám lấy thanh tre khi ấy là cả bầu trời tuổi thơ kỳ ảo của biết bao thế hệ 8X 9X. Cách thưởng thức kẹo vô cùng đơn giản, chỉ cần ngậm một miếng kẹo vào miệng, đường sẽ bắt đầu tan ra và vị ngọt sẽ quyện khắp nơi trong miệng. Đó là một cảm giác vô cùng tuyệt vời và sung sướng đối với trẻ em. Ngày nay, kẹo bông gòn không còn được bán nhiều như trước, nhưng đâu đó ở các góc công viên hay trước cổng trường, ta vẫn bắt gặp những chú bán kẹo với những cây kẹo bông gòn đủ màu sắc, gợi nhớ một trời tuổi thơ. 6. Kẹo ô mai cứt chuột. Gói ô mai đất hay còn gọi là ô mai xí muội hay ô mai cứt chuột cũng là món ăn tuổi thơ đầy bá đạo của trẻ con nhà nghèo ngày xưa. Ai chả mê vị chua chua, ngọt ngọt của ô mai, mà ngày xưa loại ô mai bán hợp túi tiền nhất, phổ biến nhất không gì hơn là ô mai đất, hay còn được lũ trẻ gọi là ô mai cứt chuột. Những viên ô mai bé tí, nâu đỏ đựng trong cái gói bé xíu in hình hoa đã trở thành niềm say mê của bao đứa trẻ. Nó gắn liền với ký ức tầm 3 tầm 5 ăn vặt ô mai trong lớp, đặc biệt là những phe con gái. Đến bây giờ ô mai đất vẫn là món quà vặt khiến nhiều người thổn thức khi nghĩ về. 5. Kẹo kéo. Đây có thể nói là một trong những món ăn vặt bất hủ mà 8X 9X đời đầu cũng đã từng một lần được nếm qua. Kẹo kéo không quá đắt đỏ bởi nó được làm thủ công bằng nguyên liệu chính là đường. Kẹo làm thành một khối lớn, bên trong có đậu phộng, khối kẹo được cho vào thùng gỗ rồi đi bán rong kiểu như bán kem. Người bán dùng vải lót tay rồi kéo kẹo dài ra. Cho đến khi được một thanh kẹo đạt kích thước phù hợp với giá tiền thì dùng kéo cắt hoặc dùng tay ngắt một cái mạnh và dứt khoát khiến nó gãy rời ra, kèm theo một tiếng rắc rất thú vị. 4. Bột trái cây. Ai đã từng sống sót qua tuổi thơ dữ dội mà chưa một lần nếm kẹo bột trái cây hẳn là điều đáng tiếc. Bạn nào ăn rồi thì comment bên dưới cho mọi người biết nhé. Mặc dù chẳng ai biết loại bột chua chua, ngọt ngọt bên trong mỗi hộp kẹo trái cây là gì, nhưng tuổi thơ thế hệ nghèo rớt mồng tơi, ai cũng phải mê chữ ê kéo dài món này. Hộp bằng nhựa cùng chiếc muỗng nhỏ xíu, bên trong là bột kẹo ngọt ngào với đủ vị cam, dứa, dâu. Ăn xong, nhiều tiếng còn thòm thèm dùng tay móc tận bên trong hộp và cho vào miệng mút ngon lành. Nếu còn lưu luyến và muốn tìm về ký ức tuổi thơ với món ăn này, bạn có thể lên mạng tìm mua. Bởi đây là một trong những món quà vặt hiếm hoi vẫn còn được bán đến ngày hôm nay. 3. Kẹo cao su thổi Big Bubble. Kẹo thổi Big Bubble đã từng có một thời làm mưa làm gió với slogan thổi to, trúng lớn. Các thú nhai kẹo rồi thi nhau thổi bong bóng xem đứa nào thổi được to hơn đã trở thành một phần ký ức ngọt liệm với nhiều người. Không chỉ mê kẹo, nhưng đứa trẻ còn tiếc mắt bởi những tấm hình ngộ nghĩnh có trong Big Bubble. Ngoài ra còn có kẹo cao su con vẹt, kẹo này rất nổi tiếng trước khi Big Bubble xuất hiện, nhưng đến nay đã không còn nữa. Những thỏi kẹo chỉ có giá 200 đồng, ngọt như đường, từng là niềm vui của nhiều đứa trẻ. Bởi ăn xong, bạn còn có thể dán hình kèm theo lên tay và chà mạnh để tạo hình xăm cực ngầu. Nói tới kẹo cao su thì chắc không thể bỏ qua cái trò quái ác để bả kẹo cao su xuống bàn ghế để bạn bè dính đầy quần. Có bạn nào đã từng chơi ác như vậy không? 2. Tò he. Ngày xa xưa, khi chưa có tivi, máy tính, điện thoại, tò he đem tới cho trẻ thơ cả một trời thế giới mới mẻ và kỳ thú. Người lớn thường chọn những nhân vật gắn liền với những câu chuyện mà đứa trẻ nào cũng thuộc nằm lòng, như Tôn Ngộ Không, Quan Công, Lưu Bị, hay những nhân vật bước ra từ cổ tích, Thánh Giống, 12 con giáp, những con rồng, phượng, những cô tiên, hoa và trái. Tò he khi ấy như một phép thần thông của người lớn, mang cả thế giới kỳ diệu trong trang sách ra tặng lại cho những đứa trẻ của mình. Ngày nay, chúng ta thường thấy ở những nơi có nhiều người qua lại như cổng gác công viên, quanh những khu hồ đông đúc, có những người nghệ sĩ già ngồi bên chiếc tủ nhỏ của mình và say sưa này những con tò he rực rỡ màu sắc. Nay, người ta chỉ coi tò he là một món đồ chơi, nhưng xưa kia, sau khi chơi xong, các bạn nhỏ sẽ vô tư thưởng thức những chú tò he của mình. 1. Quế cây. Ở đẳng cấp cao nhất, chắc chỉ có 8X mới biết món này. Nhiều bạn trẻ ngày nay chắc hẳn không thể nghĩ đến. Quế cây lại là một món quà vặt không thể thiếu đối với tiên thế hệ trước. Chỉ 100-200 đồng tiền quế là đã có thể nhâm nhi được cả buổi rồi. Được đóng trong những chiếc túi ni lông nhỏ hoặc chẻ thành khúc. Quế là món ăn vặt không thể thiếu đối với 8X, nhất là các cô gái chúng ta thời ấy. Chỉ cần mút mút, nhai nhai,
Vỏ quế với vị thơm ngọt, hòa quyện với vị cây nồng đặc trưng đã góp phần làm nên tuổi thơ dữ dội của những trẻ em Việt. Tuổi thơ của bạn đã ăn được bao nhiêu món trong danh sách hôm nay? Bạn thích nhất là món ăn nào? Hãy để lại câu trả lời của bạn trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn những video sau.